Kênh chia sẻ tri thức thân ái được kính chào quý vị và các bạn. Hôm nay kênh chia sẻ tri thức sẽ gửi đến quý vị và các bạn một clip tháng 2 tuổi nào tốt, tuổi nào xấu. Trước khi đi vào nội dung của clip, quý vị và các bạn cần phải nắm rõ một điều. Một tuổi nó sẽ có rất nhiều thiên can khác nhau, và chính vì thiên can khác nhau cho nên nó sẽ cho ra ngũ hành khác nhau, có nghĩa là mạng của chúng ta khác nhau. Xin được đơn cử tuổi Tý. Mình nói tuổi Tý nó chỉ là địa chi thôi, còn khi mình thiên can gáp vào thì tuổi Tý nó sẽ khác về cái mạng. Ví dụ như Tý mà Giáp Tý, Giáp Tý thì mệnh Kim, Bính Tý thì mệnh Thủy, Mậu Tý thì mệnh Hỏa, Canh Tý thì mệnh Thổ, Nhâm Tý thì mệnh Mộc. Cái gì thì mỗi một cái thiên can gáp với một địa chi nó sẽ tạo ra được một ngũ hành, có nghĩa là một mạng khác nhau. Mà tháng 2 âm lịch thì lại là tháng Đinh Mạo, hay gọi là Đinh Mẹo. Nó là tháng Lư Trung Quả, là tháng Quả. Như vậy thì mình nói rằng là tuổi Tý rất có tài lộc trong tháng 2, hay là tuổi Tý xui trong tháng 2, không tốt trong tháng 2. Điều này phải xét cho kỹ. Tý nào, thuộc thiên can nào. Cho nên các bạn nhớ, Tý, Sửu, Dần, Mẹo nó chỉ là địa chi thôi, nó chỉ là địa chi. Và khi thiên can gáp vào, nó sẽ tạo ra ngũ hành khác nhau. Và sau đây mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe và thưởng thức một clip nói về các tuổi tốt xấu trong tháng 2 này nhé. Các bạn cần phải biết rõ một điều. Về tháng tốt hay tháng xấu thì chúng ta cần phải xét cho nó kỹ. Nếu như chúng ta dựa vào thiên can thì chúng ta sẽ xét về tài lộc. Nếu như chúng ta dựa vào đại chi để biết là xung khắc, và dựa vào ngũ hành để biết tốt xấu, thì ở tháng 2 Đinh Mão này, nó là Đinh Mão Lư Trung Quả. Đinh là nó nói về thiên can, Mão là địa chi, còn Lư Trung Quả, mạng Quả là nói về ngũ hành. Vậy thì chúng ta cần phải xác định một điều: có những tuổi tốt và những tuổi xấu trong tháng 2 này. Cái tuổi tốt nhất đương nhiên là cái tuổi mà chúng ta thấy là nhận về tài lộc, đó chính là những tuổi có chữ Canh. Mà theo sơ bộ nghiên cứu và tìm hiểu được thì Canh Tý và Canh Ngọ là hai tuổi hưởng tiền của nhiều nhất trong tháng 2 này. Nói một cách chính xác hơn thì tiền của trong tháng 2 này của Canh Ngọ và Canh Tý là rất nhiều, nhiều hơn tất cả các tháng trong năm nay. Nếu như mình nói một cách vui hơn, có thể nói rằng là nếu như năm Canh Ngọ, nếu như năm Giáp Thìn này ở tháng Đinh Mão này, thì Canh Ngọ và Canh Tý hưởng được bao nhiêu tiền bạc trong năm thì tập trung ở tháng Đinh Mão này nhé. Nhưng chúng ta phải xét ra về địa chi thì Canh Tý, Đinh Mão, Tý và Mão nó lại khắc hình hại với nhau. Tiền bạc thì có rất nhiều, nhưng mà vẫn chần ăn chăn quấn nha các bạn. Có nghĩa là khi mà tiền đã đưa đến tận tay rồi, chẳng có sự lưu bu, chẳng có sự gầy gà bức bối, và liên quan đến vấn đề hồ sơ sổ sách hơi nhiều. Nhưng ngũ hành thì Đinh Mão là Hỏa, Tý nó lại là Thổ, Canh Tý là Thổ, cho nên không gì xảy ra cả. Bước đầu có thể là lưu bu đấy,
nhưng mà tiền bạc thì vẫn cứ tuôn chảy vào tuổi thôi. Chúng ta cứ lo đếm tiền nha. Canh ngọ cũng vậy, nhưng canh ngọ thì nó sẽ sướng hơn canh tý. Canh tý thì tý và mão nó khác hình hại, cho nên có thể xảy ra những chuyện lu bu. Còn canh ngọ, ngọ mẹo, nó thuộc tứ hành xung đúng không nè. Nhưng khi nào có được 4 con tý ngọ mẹo dậu kết hợp lại với nhau thì mới là tứ hành xung nhé. Còn trường hợp này thì chưa, không sao cả. Còn nói về cái tuổi mà xui nhất, hay một cách nhẹ nhàng hơn là tuổi không tốt trong tháng Đinh Mão này, tháng 2 này, đó chính là tuổi Giáp Tý và tuổi Mậu Thìn. Tại sao? Giáp Tý về thiên can, giáp nó bị đinh hút, có nghĩa là trong tháng này cái chữ giáp đó, nó hao tài tốn của hết nhiều lắm. Tháng Giêng, tháng Tết đó, mà tuổi mang chữ giáp đó, nó hao tài không bằng tháng này. Nhưng mà bỏ qua những con giáp kia thì chúng ta chỉ nói đến những con giáp tốt nhất và xui nhất trong tháng 2 này, thì Giáp Tý nặng nề lắm. Về thiên can thì Giáp Tý nó chịu bị hút tài lộc của Đinh Mão. Còn về địa chi Tý Mão như đã nói rồi thì nó bị khắc hình hại. Chẳng những như vậy mà cái ông Giáp Tý này, ông mạng kim, ông Đinh Mão ông thuộc mạng hỏa, hỏa khắc kim, cho nên về thiên can tài lộc nè, về địa chi xung khắc nè, về ngũ hành tốt xấu nè, đều bị khắc hết. Quá xui, xui tất cả mọi thứ các bạn ạ. Nhiều khi núp ở trong nhà mà vẫn có bị cự cãi, xui xẻo, hao tài tốn của. Tuy nhiên nếu người có phần phước, có phần đức cao, người ta có thể chuyển hóa thành một số trường hợp khác. Thí dụ như trong cái tháng Đinh Mão này, tháng 2 năm 2024 là Đinh Mão năm Giáp Thìn này, thì người ta đi tiệc tùng nhiều, đi vui chơi nhiều, mua sắm nhiều, nhưng nó thẳng luôn là bắt buộc phải hao tài tốn của. Cho nên chúng ta dừng lại ở đây và chúng ta nói một điều như thế này. Mặc dù Tý nhưng mà cần phải tùy thuộc Tý đó các bạn ạ. Tý mà phải tùy thuộc Tý nữa. Chứ có một số người nói rằng là tháng này tuổi Tý nó xui, tháng sau tuổi Tý nó hên. Nhưng Tý nào, Giáp Tý, Bính Tý, Mậu Tý, Canh Tý, Nhâm Tý, Tý nào xui, Tý nào hên, chúng ta phải xét cho kỹ. Cũng như Thìn xui, trong tháng 2 này Thìn xui đó. Tháng 2 này Thìn xui. Mà Thìn nào? Mậu Thìn nha. Mậu Thìn là tháng xui. Bởi vì Mậu Thìn về vấn đề mà thiên can thì nó không bị phạm mà. Mậu với Đinh là nó không sao. Tuy nhiên cái ông Thìn với ông Mão, ông Mẹo hay là ông Mão đó, thì nó bị khắc hình hại giống như là ông Tý và ông Mão. Cho nên là vấn đề hồ sơ sổ sách liên quan công an, tòa án, đi lên phường, lên xã có khi sẽ diễn ra nhé các bạn. Bị công an chặn bắt là chuyện cũng có thể xảy ra. Giấy tờ rồi nè. Nhưng mà hơn ở chỗ là ví dụ như mình đi mua đồ thì gặp công an đi chứng từ nữa được. Đó là trường hợp rất là tốt dành cho những người phước đức. Còn về vấn đề ngũ hành, Mậu Thìn là mạng mộc, đại lâm mộc. Còn ông Đinh Mão là mạng hỏa, mộc nó sanh hỏa. Như vậy thì sao đấy? Hao tài tốn, không có tốt, không có vô mà có ra. Các bạn nên nhớ, thiên can là vấn đề tài lộc, ngũ hành là vấn đề tốt xấu. Nhưng mà chúng ta nói như thế này nè, ngũ hành là cái mạng của mình đó. Ngũ hành là mạng. Chẳng hạn như Mậu Thìn thuộc ngũ hành tào mộc, có nghĩa là mạng mộc, thì chúng ta thấy tiền bạc ha, xui xẻo nào không biết,
bệnh tật nào không biết, nhưng mà quan trọng nhất cái mạng của mình còn mạng, còn sống thì còn được nhé. Mà cái này là cái mạng mình bị hao á các bạn, bị hao đó. Cái ông Mộc mà ông gặp ông Quả thì mạng nó hao rồi. Còn ông Giáp Tý, ông mạng Kim mà ông gặp cái mạng Quả thì Quả để khắc Kim nữa. Ông Thìn, Mậu Thìn đó, thì ông bị Quả làm cho hao. Còn cái ông mà Giáp Tý mà gặp cái ông Đinh Mão này thì vàng mà gặp Kim thì nó bị đốt, bực mình lắm, nóng nảy lắm, mệt mỏi, bức xúc lắm. Chuyện nhỏ nhưng mà thấy là bị xé cả tôi, lu bu lắm. Tiểu nhân sẽ hãm hại. Cho nên ông Mậu Thìn và ông Giáp Tý này trong tháng 2 này nhẹ nhàng thôi, nhẹ nhàng để cho mọi chuyện có thể qua được. Còn như vậy thì chúng ta thấy một điều rằng là trong hai cái tháng này, trong hai cái tuổi này, thì ông Mậu Thìn và ông Giáp Tý đều khổ sở như nhau cả. Nhưng ông Giáp Tý nặng nề hơn. Thiên can thì hao, địa chi thì khắc, ngũ hành thì xấu, bị đốt luôn. Cho nên nặng nề nhất là ông Giáp Tý, sau đó là ông Mậu Thìn. Còn một số người nói rằng là Mậu Thìn thì đến tháng Thìn, chưa chắc. Bởi vì tháng sau là tháng Mậu Thìn, tháng 3 đó là tháng Mậu Thìn. Mà tháng 3 tháng Mậu Thìn là Mận Mộc. Mà ông Mậu Thìn ông tuổi ông Mận Mộc luôn. Thìn gặp Thìn là tháng tuổi đó. Nhưng mà mộc với mộc thì nó dượng các bạn ạ. Mộc với mộc nó dượng thì đâu có gì. Cây, một cây, hai cây, nhiều cây thì thành rừng, đâu có gì xấu đâu. Cho nên chúng ta, khi chúng ta coi là chúng ta phải coi cho nó kỹ, nó chính xác. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là nếu như người ta nói rằng tí nào, tí phải tí nào, Giáp Tý, Bính Tý, Thìn là phải Thìn nào. Có một số người nói rằng tháng 2 này nè, cậu Tý hên á. Ủa mà Tý nào hên? Cho nên là trong một cuộc tranh luận thì có người binh vực, có người là phê bình. Tại sao? Ví dụ như tôi nói một điều như thế này: tháng 2 này tuổi Tý tốt, thì cái người nào tuổi Canh Tý tự nhiên người ta công nhận đúng, ok, chính xác, tốt thiệt. Nhưng cái ông tuổi Giáp Tý, ông nói trời ơi, nó tào lao, te tôi chết bà mà làm gì mà nó hên. Cho nên trong Tý nó lại có nhiều ngũ hành khác nhau, cho nên chúng ta phải nói cho nó rõ. Còn nói ông Ngọ ông hên, ủa Ngọ nào hên? Canh Ngọ là đúng là hưởng hên đó. Nhưng Mậu Ngọ, Nhâm Ngọ, Giáp Ngọ làm gì hết. Cái ông Mậu Ngọ ông giống như là ông Giáp Tý. Ông Mậu Ngọ ông giống như là bình thường. Chỉ có cái ông mà Canh Ngọ là hưởng thôi. Còn cái ông Giáp Ngọ thì cũng giống như Giáp Tý thôi. Nhưng mà cái Ngọ với cái Mẹo thì nó không phải khác hình hại, cho nên nó đỡ thôi. Cái cũng là Mận Kim, cũng là Giáp, mà Giáp gặp Đinh thì nó thua rồi. Chúng ta có thể tóm lại một điều như thế này: chúng ta muốn xem xét làm ăn, buôn bán, kinh doanh tốt xấu thì chúng ta phải dựa vào cụ thể thiên can, địa chi và ngũ hành nhé các bạn. Và đừng bao giờ nghe người ta nói rằng là Tý, Sửu, Dần, Mẹo, Thìn, Tỵ, Ngọ, Mùi, Thân, Dậu, Tức, Hợi tốt xấu. Nếu người ta nói Tý tốt, người ta nói Thân tốt, hay là nó nói Hợi, Tức xấu thì phải xét cho rõ Hợi nào, Tý nào. Cũng như khi chúng ta đi coi tuổi cưới vợ gả chồng, mình nói người nam mà tuổi con gì vậy? Nó dạ tuổi Thân. Mà Thân nào? Thân nhỏ, thân lớn. Tại sao người ta lại nói rằng thân nhỏ, thân lớn vậy? Bởi vì cái thân á, nó lại có một sự khác nhau về ngũ hành, về thiên can, chứ không có giống nhau được. Đó. Ví dụ như bây giờ mình bỏ cái tuổi Thân nhỏ ra đi, cái tuổi Bính Thân còn nhỏ xíu qua đi, thì chúng ta xét này. Đó.
lên chút xíu nữa là Giáp Thân đi. Giáp Thân là bạn thủy rồi, Bính Thân bạn hỏa, Mậu Thân bạn thổ, Canh Thân bạn mộc, Nhâm Thân bạn kim. Như vậy mỗi cái thân nó đi chung với một cái thiên can khác nhau, tạo thành ngũ hành khác nhau, và cung phi nó sẽ khác nhau các bạn ạ. Ở clip tiếp theo mình sẽ nói cho các bạn nghe về cái nội dung coi tuổi cưới vợ và cãi chồng nhé. Thân ái chào tạm biệt.